Trong video ngày hôm trước, mình và các bạn đã cùng nhau cài đặt thành công Zabbix Server. Thì trong video này, mình và các bạn sẽ cùng nhau đi cấu hình Zabbix để thu thập thông tin dữ liệu của Domain Controller với hệ điều hành là Windows Server 2019. Thì bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau đi download cái gói Zabbix Agent. Rồi các bạn sẽ download cái Zabbix Agent ở trên trang chủ. Hiện tại thì Zabbix của mình đang running version 6.4 nhưng mình sẽ download Zabbix Agent 6.4. Đây, mình sẽ download cái này về. Các bạn sẽ chọn vào hiệu điều hành Windows nha. Rồi, đoạn download. Rồi, mình đã download thành công rồi. Rồi, mình sẽ copy lại. Rồi, mình sẽ remote desktop vào domain controller nha. Rồi, đây là con domain controller của mình với cái name là vnhcmt3h101. Rồi, bây giờ mình sẽ copy cái Zabbix Agent này lên. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu cài Zabbix Agent trên con domain controller. Rồi, ở đây các bạn sẽ nhập IP của service server nha. Rồi, listen board thì mặc định của service server của mình running chạy board 10050 nên mình sẽ để mặc định nha. Rồi, next, mình cài. Rồi, vậy là quá trình cài service agent trên domain controller của mình đã xong rồi. Rồi, mình chọn finish. Rồi, bây giờ mình sẽ tiếp tục trên service server. Thì domain controller của mình đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ login vào service server. Rồi, mình sẽ login bằng username và password nha. Đây là Zabbix server của mình. Thì đầu tiên thì mình sẽ add cái host của domain controller vào. Rồi, cái name mình sẽ đặt giống với cái name của domain controller. Template ở đây các bạn sẽ chọn template là Windows by Zabbix Agent bởi vì mình cài theo gói Zabbix Agent. Host group thì các bạn tạo cho mình những cái group riêng để mà mình dễ trong cái việc quản trị. Đây mình sẽ chọn interface, mình sẽ chọn là agent IP, mình sẽ nhập IP của domain controller. Domain controller của mình IP là 172.16.30.100. Rồi, ok, các bạn chọn add ha. Rồi, vậy là mình đã add domain controller của mình vào đây rồi. Thì các bạn thấy ở đây latexit data đã có rồi nè. Đó, thì thông tin đã được Zabbix thu thập về rồi nè. Đây, bây giờ các bạn đã thấy thiết bị domain controller của mình đã availability đã sẵn sàng rồi. Zabbix đã xanh lên rồi ha. Đây, các bạn bấm vào đây sẽ thấy available. Rồi, vậy là mình đã cấu hình thu thập dữ liệu từ domain controller thành công. Thì các bạn có thể bấm vào đây để xem chi tiết thông tin. Đây, là những cái data nó thu thập được. Các bạn cũng có thể xem trong phần biểu đồ. Đây có biểu đồ. Thì các bạn có thể xem được những cái thông tin này. Hiện tại thì data này nó đang chưa thu thập kịp nha. Tại vì mình chỉ mới ép vào thôi thì mình đợi khoảng đâu đó tầm vài phút để thu thập đầy đủ thông tin nha. Ừ. Rồi bây giờ mình sẽ
restart lại cái con domain controller của mình nha. Mình restart luôn. Rồi, các bạn sẽ vào phần độc lập. Mình tắt cái này đi, chọn vô cái host. Đây, mình sẽ chọn lại cái host của domain controller của mình nè, để mình select. Đây, các bạn đã thấy nó có một cái problem hiện ra, đó là cái host của mình nó vừa mới restart. Thì tại vì mình mới restart con domain controller nên là Zabbix đã thu thập được thông tin về đây. Đây, các bạn thấy status đang là problem. Thì sau khi mà mình restart xong thì cái problem này nó sẽ hết ha, nó không còn thông báo nữa. Đây. Rồi, bây giờ mình thử remote lại coi thiết bị của mình đã restart xong chưa. Rồi, đã restart xong rồi các bạn. Hình như vẫn đang trong quá trình restart nên mình sẽ tắt đi. Rồi, đây là dashboard của Zabbix. Thì cái dashboard này mình có thể tùy biến được ha. Ví dụ như mình sẽ add một cái dashboard vào đây. Rồi, cái name mình sẽ đặt là thành một cái tên này. Ví dụ mình đặt tên 3H. Rồi, mình sẽ apply lại. Thì trong này mình có thể add được những cái widget vào đây. Thì ở đây mình sẽ chọn là item value nha. Rồi, name thì ví dụ như mình sẽ đặt là uptime. Rồi, default. Khi nào thì nó sẽ truy vấn lại thì mình sẽ cho nó đâu đó khoảng 10 giây nó sẽ truy vấn một lần đây. Item, mình chọn ở đây. Các bạn sẽ chọn vào cái host domain controller của mình nha. Rồi, mình sẽ chọn đến cái phần uptime. Đây, đây có đây Windows Uptime, các bạn chọn vào mục này nha. Rồi, friends. Rồi, cái này mình không cần đâu. Ok, rồi mình set vào đây ha. Đây, thì các bạn có thể tùy biến được cái này ha. Rồi, ví dụ như mình đặt lại cái name này đi là vnhcm vnhcm t3h101. Rồi, apply. Đây, thì tại vì cái host domain controller của mình vừa mới restart nên uptime nó chỉ được 3 phút thôi. Đó, thì mình có thể monitor được ở đây. Nè, mình stop lại. Đây, các bạn có thể thấy ha. Hoặc là mình có thể tạo thêm nhiều cái dashboard khác để mình monitor, ví dụ như là CPU, RAM hay là các cái card mạng, các cái chỉ số của card mạng khi mà ví dụ như là bị DDoS hay là bị restart hay bị disconnect thì mình có thể tùy biến ở cái dashboard này. Nhưng mục đích mình tạo service ở đây chỉ với mục đích là để thu thập thông tin thôi. Trong video tiếp theo thì mình sẽ cùng với các bạn cấu hình để mà đẩy hết những cái dữ liệu mà mình thu thập ở trên Zabbix về Grafana để mà mình tạo các cái dashboard để mà nó trực quan hơn trong cái việc mà mình giám sát hệ thống. Thì hẹn các bạn trong video tiếp theo thì mình sẽ cùng với các bạn đi cấu hình Grafana. Thì mình sẽ tạo tùy biến những cái dashboard trên Grafana để hiển thị cái dữ liệu của mình nó trực quan hơn, giúp cho mình dễ dàng hơn trong cái việc giám sát hệ thống. Rồi, video của mình đến đây là hết. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến cuối video. Mình cảm ơn tất cả các bạn.